chắc mình phê với nơi này mắc nói mới vừa tới đây mà nhìn chắc phê nơi này mắc. Trời ơi, nó trong gì mà nó trong thì thôi chứ, nước trong gì mà trong thì thôi luôn, nước nó xanh giữa mặt liền, quá mát, quá mát, hết quá không đi được luôn. Cái này là bạc mới quay 3 lần rồi cũng quay tiếp nữa, quá mát, quá đã. Trời ơi, nước rất đẹp, chỉ có nước với đá thôi màu huyết ra là thích dữ. Trời ơi, nó đẹp kìa, nước rất mình mẩy. Trời ơi, trời, thằng ký gọi đầu kìa. Đẹp quá, đẹp quá, quá đẹp, trời ơi, trời. Người thấy không, cái chỗ sóng sóng quá, thấy không có chân luôn, thấy không có sóng gì hết luôn, trời ơi, nó đau quá. Sướng, đã, đi kiếm chỗ tắm, lên kia đi kiếm chỗ tắm này, đã quá mọi người. Cỏ đá nè, thấy không, thấy chưa, trời ơi nó đẹp, đẹp quá. Đi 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 kiếm chỗ tắm, ấy chết con mẹ rồi, mẹ em té. Ôi trời, ôi trời, về đi, quá đã. Oh, no.